Vì sao Triệu Lệ Dĩnh lại nhường quyền nuôi con cho Phùng Thiệu Phong sau khi ly hôn? Triệu Lệ Dĩnh, một trong những nữ diễn viên hàng đầu của điện ảnh và truyền hình Hoa ngữ, từng là người của công chúng, sống với lịch trình bận rộn, nhiều vai diễn, lịch ghi hình, đóng quảng cáo, dự sự kiện. Việc cô kết hôn với Phùng Thiệu Phong vào tháng 10 năm 2018 và đón con trai đầu lòng vào tháng 3 năm 2019 từng được xem là cặp đôi vàng của làng giải trí. Tuy nhiên, sau khoảng 3 năm, vào tháng 4 năm 2021, họ chính thức ly hôn. Theo thông báo từ hai phía, việc chia tay diễn ra trong hòa bình. Sau ly hôn, con trai của họ, nhỏ, đã được trao quyền nuôi dưỡng chính cho phía Phùng Thiệu Phong và gia đình nội. Quyết định này của Triệu Lệ Dĩnh đã khiến công chúng chú ý và không ít người bày tỏ hoài nghi, thậm chí chỉ trích, cho rằng cô chọn sự nghiệp, bỏ con, hay ít nhất là không muốn gánh vác trách nhiệm nuôi con. Nhưng theo thời gian, khi cô hé lộ lý do thật, công chúng đã có cái nhìn thông cảm và thậm chí khen ngợi cô vì sự trưởng thành và nhẫn nhịn trong quyết định vì con. Vậy, vì sao Triệu Lệ Dĩnh lại làm như vậy? Điều đó không đơn giản là bỏ con hay thiếu trách nhiệm. Có những lý do rất thực tế, rất đời thường, nhưng đồng thời thể hiện sự cân nhắc kỹ lưỡng, đặt quyền lợi của con lên hàng đầu. Lý do thực tế và nhân sinh, vì lợi ích tốt nhất cho con. Một trong những lý do chính mà Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ, cô không muốn thay đổi đột ngột môi trường sống của con, vì từ khi sinh ra, con đã quen thuộc với sự chăm sóc của ông bà nội, gia đình Phùng Thiệu Phong, hơn là với lịch trình bận rộn xen lẫn công việc của cô. Việc giữ cho con trong môi trường ổn định quen thuộc sẽ tốt hơn cho tâm lý và phát triển của bé. Nếu cứ để con phải chạy đi chạy lại giữa hai nơi, với lịch học, lịch sinh hoạt khác nhau, điều đó có thể khiến bé bị xáo trộn, ảnh hưởng tới thói quen, cảm giác an toàn. Vì thế, nhường quyền nuôi con cho gia đình nội đồng nghĩa với việc giúp con giữ được một nền tảng ổn định, một điều nhiều cha mẹ dù ly hôn vẫn rất cân nhắc. Triệu Lệ Dĩnh, với vai trò nghệ sĩ hạng A, phim, quảng cáo, sự kiện, chụp ảnh, hợp đồng, có lịch trình dày đặc, thường xuyên phải di chuyển, quay phim ở nhiều nơi, thậm chí có thể xa nhà dài ngày. Trong một bài phỏng vấn sau ly hôn, cô thừa nhận rằng với lịch làm việc như vậy, cô không thể đảm bảo nuôi con toàn thời gian, toàn diện. Vì vậy, nhường quyền nuôi con cho phía chồng cũ, gia đình nội, những người có thể luôn ở nhà, có điều kiện chăm sóc ổn định, là cách để đảm bảo con được chăm sóc chu đáo, có người bên cạnh thường xuyên chứ không bị bỏ lỡ vì lịch quay phim, bận công việc của mẹ. Việc ly hôn và đổi quyền nuôi con không chỉ đơn thuần là thay đổi ai chăm sóc, nó còn ảnh hưởng đến môi trường sống, thói quen, học tập, sinh hoạt của con. Với một người nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh, việc thay đổi nơi ở, di chuyển giữa các thành phố, đi quay phim, nhiều khả năng khiến con không ổn định. Cô hiểu rõ điều này và cho rằng thay vì để con phải chịu xáo trộn, tốt hơn là giữ bé ở cùng gia đình nội, nơi ổn định, thân quen, có ông bà nội lo lắng, để bé phát triển trong môi trường an toàn, bình yên. Phía tình cảm, trách nhiệm và cách nuôi con sau ly hôn. Theo thông báo chính thức khi ly hôn, hai bên khẳng định chia tay trong hòa bình và cùng nhau chăm sóc con trai. Sau ly hôn, dù con sống chủ yếu với gia đình nội, Triệu Lệ Dĩnh vẫn dành thời gian thăm con, đưa con đi chơi, đi bệnh viện khi cần, thể hiện cô vẫn quan tâm, yêu thương và đặt con lên hàng đầu. Có lúc, cô cùng chồng cũ, hoặc ít nhất gặp nhau có con, cho thấy dù đã chia tay, họ vẫn giữ được mối quan hệ đủ tốt để phối hợp cùng nuôi dạy con, tránh xung đột chịu ảnh hưởng đến bé. Đối với con, có cha mẹ cùng nhau, dù không còn là vợ chồng, mà vẫn tôn trọng nhau, vẫn đồng hành chăm con, sẽ giúp bé cảm nhận được tình cảm gia đình, tình yêu của cả cha lẫn mẹ, thay vì bị chia rẽ, mâu thuẫn, căng thẳng. Nhiều người ban đầu vội đánh giá cô bỏ con vì sự nghiệp, nhưng nhìn kỹ lại, cô làm mẹ theo cách khác, không nhất thiết luôn ở bên, nhưng vẫn quan tâm, vẫn ưu tiên con khi rảnh rỗi, đồng thời đảm bảo con có cuộc sống ổn định, an toàn. Thậm chí, khi truyền thông đăng ảnh con, cô đã lên tiếng yêu cầu bảo vệ quyền riêng tư của con, vì bản thân bé là trẻ em, cần có không gian riêng để lớn lên, tránh áp lực dư luận. Cách làm này được nhiều người, sau khi hiểu rõ lý do, tán thưởng. Họ cho rằng cô đánh đổi danh tiếng, hình ảnh cá nhân để bảo vệ quyền riêng tư, quyền phát triển bình thường cho con. Ý nghĩa của quyết định cho thấy sự trưởng thành, ưu tiên con và trách nhiệm. Quyết định nhường quyền nuôi con không phải là điều dễ dàng, đặc biệt với một người nổi tiếng như Triệu Lệ Dĩnh, nơi mà hình ảnh, sự nghiệp, danh tiếng rất quan trọng, nhưng việc cô đặt quyền lợi, hạnh phúc, sự ổn định của con lên trước, cho thấy cô hiểu rõ, làm cha mẹ không chỉ là quyền lợi, mà là trách nhiệm, không chỉ là muốn bên con mà còn phải đảm bảo môi trường tốt nhất cho con phát triển. Cô không theo chủ nghĩa xuất hiện mọi lúc, mà theo chủ nghĩa chăm sóc có trách nhiệm, bền vững, có suy nghĩ trưởng thành. Đó là một biểu hiện của sự lớn lên, từ việc chỉ nghĩ cho bản thân, đến khi nghĩ cho con, cho tương lai con. Cũng nhờ vậy, nhiều người đã thay đổi nhìn nhận, từ chỉ trích nghi ngờ, đến cảm phục, cho rằng cô là một người mẹ biết hy sinh, biết lựa chọn đúng đắn cho con. Tuy nhiên, không phải mọi người đều đồng ý, có những người cho rằng,
dù có bận rộn, một người mẹ ruột vẫn nên dành thời gian nhiều hơn cho con, ít nhất là những năm đầu đời quan trọng. Họ lo rằng, dù có ông bà nội chăm nhưng cha mẹ ruột có vai trò không thể thay thế, đặc biệt là mẹ. Một số fan của cô từng chỉ trích vì quyết định nhường con, cho rằng cô đặt công việc, danh tiếng lên trước tình mẫu tử. Khi đó, xã hội vẫn có định kiến nặng người phụ nữ sau ly hôn mà để con cho nhà chồng là thiếu trách nhiệm. Tuy nhiên, với quan điểm hiện đại, nhiều người giờ hiểu rằng nuôi con không đơn giản là ở cạnh mà là tạo điều kiện và môi trường tốt nhất, kể cả khi không trực tiếp chăm. Nếu hoàn cảnh không cho phép và quyết định của Triệu Lệ Dĩnh nằm trong số đó, việc nhường quyền nuôi con cho Phùng Thiệu Phong không hẳn là bỏ con, mà có thể hiểu là cô chọn con theo cách cô nghĩ là tốt nhất cho con, ổn định, yên bình, đủ tình yêu thương từ gia đình nội, từ cha lẫn mẹ, dù không sống cùng mẹ. Qua đó, ta thấy một hình ảnh đáng quý, người mẹ dù bận rộn với công việc, với ánh đèn sân khấu, vẫn biết đặt con lên trước, biết cân nhắc, biết hy sinh, không chỉ vì hiện tại mà vì tương lai, và hơn hết, đó là trách nhiệm, không phải lúc nào cũng dễ dàng, nhưng khi đặt lợi ích của con lên trước danh tiếng, quyền lợi cá nhân, đó là biểu hiện của sự trưởng thành, của yêu thương thực sự. Dù có khen cũng tốt, có tranh luận cũng hợp lý, nhưng với lý do và trách nhiệm như vậy, quyết định của Triệu Lệ Dĩnh đáng được tôn trọng. Tác động tâm lý tới con khi Triệu Lệ Dĩnh nhường quyền nuôi cho Phùng Thiệu Phong, so sánh với các trường hợp ly hôn khác trong showbiz Hoa ngữ và quốc tế, việc bố mẹ ly hôn luôn là một biến cố lớn đối với trẻ, đặc biệt là trẻ còn nhỏ như con trai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong. Tuy nhiên, mức độ ảnh hưởng tích cực hay tiêu cực lại phụ thuộc rất nhiều vào cách cư xử của cha mẹ sau ly hôn, cách sắp xếp quyền nuôi con và môi trường mà đứa trẻ được sống trong đó. Trong trường hợp của con trai Triệu Lệ Dĩnh, quyết định nhường quyền nuôi con mang lại tác động tâm lý hai mặt, có cả mặt thuận lợi và rủi ro cần được cha mẹ cân bằng. Trẻ nhỏ đặc biệt nhạy cảm với sự thay đổi môi trường sống. Việc Triệu Lệ Dĩnh để con sống cùng gia đình nội, nơi bé đã lớn lên từ nhỏ, được ông bà chăm sóc, giúp trẻ duy trì sự ổn định, một trong những yếu tố quan trọng nhất cho sự phát triển cảm xúc an toàn. Sự ổn định này giúp giảm thiểu lo âu, sợ hãi và cảm giác bị mất chỗ dựa, điều mà nhiều trẻ trải qua khi bố mẹ ly hôn. Trong nhiều ca ly hôn, trẻ chứng kiến xung đột giữa bố và mẹ, điều này để lại tổn thương lâu dài, nhưng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn trong hòa bình, không có đấu tố, không tranh chấp pháp lý. Đối với đứa trẻ, điều đó đồng nghĩa không phải chứng kiến những trận cãi vã, không bị đặt vào tình huống chọn bố hay mẹ, không bị kéo vào việc giằng co quyền nuôi. Trẻ sẽ cảm nhận rằng, dù bố mẹ không sống cùng nhau, tình yêu dành cho con vẫn trọn vẹn. Triệu Lệ Dĩnh không nuôi con trực tiếp nhưng vẫn giữ vai trò làm mẹ tích cực, thường xuyên thăm hỏi và đưa con đi chơi. Điều này giúp trẻ tránh được cảm giác bị mẹ bỏ rơi. Trẻ sẽ ghi nhận rằng mẹ yêu con theo cách phù hợp với cuộc sống của mẹ. Bố mẹ vẫn phối hợp cùng nhau trong những thời điểm quan trọng. Cả hai bên gia đình đều dành tình yêu thương cho bé. Đó là nền tảng vững chắc để giúp trẻ hình thành nhân cách an toàn và tự tin. Dù đã giảm thiểu rất nhiều, hoàn cảnh này vẫn có thể tạo ra một số ảnh hưởng tâm lý. Sự vắng mặt thường xuyên của mẹ do lịch trình quay phim bận rộn có thể khiến trẻ nhớ mẹ nhiều, cảm thấy mẹ xa cách, lo lắng rằng mẹ yêu công việc hơn con, có sự gắn kết mạnh hơn với cha và gia đình nội hơn mẹ. Tuy nhiên, điều này có thể cải thiện nhờ vào việc Triệu Lệ Dĩnh dành thời gian chất lượng mỗi lần gặp con. Nếu bố hoặc gia đình nội quá đề cao sự ấm áp một phía, trẻ có thể phát triển cảm xúc thiên lệch, cảm thấy gần bố và xa mẹ, hoặc xem mẹ chỉ là người thăm viếng. Để giảm điều này, bố mẹ cần giao tiếp hợp tác, tránh nói xấu nhau và để con cảm thấy tình yêu từ mẹ không hề giảm. Trẻ trải qua ly hôn từ nhỏ có thể lớn lên với nỗi lo sợ bị bỏ rơi, cảm giác không chắc chắn về các mối quan hệ, sự nhạy cảm với xung đột. Vì thế, vai trò bù đắp của hai bên gia đình là rất quan trọng. Triệu Lệ Dĩnh đã hành xử một cách rất trưởng thành, góp phần bảo đảm rằng con ít chịu tổn thương nhất. Ly hôn không ồn ào, không tố cáo, không chiến tranh truyền thông, hạn chế xuất hiện cùng con trước phóng viên để bảo vệ quyền riêng tư, chấp nhận ở vài thứ để con được sống trong môi trường ổn định, luôn âm thầm làm mẹ, không khoe khoang, không tạo áp lực truyền thông lên con. Cách làm này được nhiều nhà tâm lý học đánh giá là phù hợp cho trẻ ở độ tuổi mầm non tiểu học. Để hiểu rõ hơn, ta có thể đặt trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong cạnh một số cặp đôi nổi tiếng trong showbiz. Sau ly hôn, cả hai cùng chia sẻ quyền nuôi bé Tiểu Hải Miên. Angelababy vẫn thường xuyên được chụp lại khi đi chơi cùng con, dù hạn chế đăng hình. Tuy nhiên, truyền thông bám sát gây áp lực lớn lên bé. So với Triệu Lệ Dĩnh chủ động giấu con, hạn chế sự chú ý truyền thông hơn. Con trai Triệu Lệ Dĩnh vì sống với gia đình nội nên ít bị paparazzi theo dõi hơn. Dù không kết hôn, nhưng Na Chát nhiều lần dính tin đồn hẹn hò chia tay, ảnh hưởng tới tâm lý cả hai bên và hình ảnh cá nhân. Điều này cho thấy showbiz Hoa ngữ rất khắc nghiệt, chỉ cần một biến cố là dư luận quay cuồng. So với Triệu Lệ Dĩnh chọn cách im lặng, không để con bị lôi kéo vào thị phi, quyết định nhường quyền nuôi con giúp con tránh xa áp lực showbiz của mẹ. Ly hôn nhanh,
lạnh lùng, không con chung, truyền thông bủa vây, tạo sức ép nặng nề lên cả hai. Nếu họ có con vào thời điểm ly hôn, chắc chắn đứa trẻ sẽ chịu áp lực truyền thông khổng lồ. So với Triệu Lệ Dĩnh bảo vệ con tốt hơn nhiều vì cô chọn rút con khỏi spotlight, không chiến tranh truyền thông, không giành giật quyền nuôi con để giữ hình ảnh, không đưa con ra trước công chúng, chấp nhận xa con để bảo đảm cho con môi trường ổn định, luôn âm thầm thực hiện vai trò làm mẹ.